Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập trước, sau khi luyện khí thành tia và tỏ ra vui mừng một cách hơi lố, Tần Mục đã định test xem skill của mình bắn được bao xa thì bị Quốc sư bắt bài, bởi thế hắn đã ngoan ngoãn thu tay về. Lúc này, Quốc sư tiếp tục giảng đạo, ông nói mình đã khai sáng ra một loại kiếm thuật hoàn toàn mới gọi là du kiếm thức, đại ý là kiếm không cần tuân theo quy tắc cũ, có thể bay lượn tự do như rồng như phượng. Tần Mục nghe giảng mà hai mắt sáng rực, hắn cảm thấy mình đã lựa chọn đúng nền văn minh rồi. Cùng trong lúc này ở bên ngoài sông môn, đạo tử Lâm Hiên nghe lỏng được lời giảng của Quốc sư thì thấy quá đỉnh, hắn quay qua hỏi sư thúc tại sao lại phải chống đối một người như vậy. Ở phía đối diện, Đăng Dương Tử nghiêm nghị đáp, tài thì có tài thật, nhưng Quốc sư lại bắt tay với Thiên Ma giáo, là kẻ địch của chính đạo. Quan trọng hơn, hệ thống giáo dục của Quốc sư tuy đào tạo ra nhiều cao thủ nhưng lại theo một khuôn, làm thui chột con đường của các thiên tài thật sự. Đây mới là lý do đạo môn quyết đối đầu tới cùng. Trở lại lớp học, Quốc sư giảng đạo suốt 2 ngày đêm không nghỉ. Ông dạy thêm một chiêu bá đạo nữa là toàn kiếm thức, kiếm xoay tít như mũi khoan, chuyên phá mọi loại phòng ngự. Giảng xong, ông đã gặp thiếu niên tổ sư và tâm sự mỏng rằng trong đám học trò chỉ có 1-2 người hợp với kiếm thuật của mình. Sau đó, nói bóng gió về việc tổ sư sắp về hưu xong thì Quốc sư cũng liền rời đi. Lúc bấy giờ, thiếu niên tổ sư mới đến chỗ Tần Mục rồi lạnh giọng nói, ta mời Quốc sư về giảng đạo 2 ngày nay chính là vì ngươi đấy, giờ nhận đủ lợi ích rồi thì đi xuống giải quyết đám người chặn cửa đi. Nói rồi, tổ sư không cho Tần Mục cơ hội từ chối, tung một cước đá thẳng hắn xuống núi. Rất nhanh, Tần Mục đáp đất, đi ra đối mặt với đạo tử Lâm Hiên, trận chiến chuẩn bị nổ ra. Đạo tử Lâm Hiên là cảnh giới lục hợp, cao hơn Tần Mục một bậc, nhưng anh chàng rất fair play, tự phong ấn tu vi của mình xuống ngang với Tần Mục ở cảnh giới ngũ diệu. Đan Dương Tử thấy Tần Mục lôi ra cả đống vũ khí, đặc biệt là thanh thiếu bảo kiếm nhìn rất gì và này nọ, nên vội ra luật, không dùng binh khí. Nghe vậy, Tần Mục khẽ nhếch môi, hai mắt mở ra thiên nhãn rồi tung quyền. Một đòn cửu long ngự phong lôi biến toàn bộ đá vụn dưới đất thành một con sa long khổng lồ gầm thét lao về phía đối thủ. Tuy nhiên, Lâm Hiên không phải dạo vừa, hắn tung ra phi thiên ấn, một chưởng như tường đồng vách sắt chặn đứng đòn tấn công của Tần Mục. Đáng tiếc, Tần Mục còn ẩn chiêu, giấu trong đám đá vụn là vô số tiên nguyên khí siêu nhỏ của Nhũ kiếm thức vừa học được. Những tia kiếm khí này hợp lại thành một con thanh long tiếp tục mạnh mẽ tấn công. Sau một kích va chạm, đạo tử Lâm Hiên liền bị bất ngờ vì tu vi của Tần Mục mạnh hơn cả công pháp trấn phái của đạo môn. Lúc này, y vội vàng dùng chiếc luân ấn tạo ra 2 bánh xe phòng thủ. Thế nhưng, Tần Mục không cho đối thủ thời gian lấy hơi, hắn áp sát cực nhanh, dùng tay không chém như đao, phá tan chiếc luân ấn, đánh cho Lâm Hiên học tiết canh bay ngược ra sau. Bị dùng vào chân tường, Lâm Hiên tung ra tối hậu chiêu đạo kiếm thập tứ thiên. Đây là kiếm pháp trấn giáo của đạo môn, rất nhanh, một thái cực đồ đen trắng khổng lồ từ trên trời giáng xuống, uy lực cực kỳ kinh người. Trường kiếm công kích đang lao tới, Tần Mục cũng không ngán, hắn tung ra tuyệt kỹ kiếm lý sơn hà, đây chính là kiếm pháp dùng để phạt thần của trưởng thôn. Khoảnh khắc này đây, hai tuyệt kỹ va chạm kinh thiên động địa, giữa lúc giao tranh, đạo tử Lâm Hiên nhìn ra sơ hở trong công pháp của Tần Mục nằm ngay trên vai trái, chính vì thế, thiếu niên này liền tung đòn quyết định. Ở phía đối diện, Tần Mục phản ứng cực nhanh, hắn dùng ma thần vĩ lực ấn để che chắn, đồng thời tung đòn phản công. Kết quả là kiếm của Lâm Hiên xuyên qua lòng bàn tay và trúng vào vai Tần Mục. Cùng lúc đó, nam chính của chúng ta cũng ghi mấy chục kiếm vào người đối phương, khiến đạo tử Lâm Hiên trọng thương rơi xuống đất. Trận đấu kết thúc, Đan Dương Tử vội kéo Lâm Hiên cúi đầu thi lễ với hắn rồi rời đi. Tần Mục lúc này mới thấy đau thấu xương, lảo đảo vịn vào tượng đá bên cạnh sơn môn. Ai ngờ đó không phải tượng đá mà là thần thú Long Kỳ Lân còn sống. Con thú lẻ lưỡi liếm vết thương của Tần Mục và chúng lành lại ngay lập tức. Mộc Tạc thấy nước bọt thần dược, liền tìm cách dụ nó chảy thêm nước miếng. Thế nhưng hỏi mãi mà Long Kỳ Lân chẳng thèm quan tâm. Sau một hồi thấy hắn phiền quá, nó liền lên tiếng nói: trên núi có một con trâu xanh lớn, người bắt nó xuống đây cho ta cho ngươi thêm. Nghe vậy, Tần Mục vội vàng lên núi, mục tiêu bây giờ là tìm con trâu xanh để lùi nước bọt của Long Kỳ Lân. Trên đường đi, hắn gặp đám hoàng tử và sĩ tử vừa tỉnh ngủ đang đi xuống núi. Bọn họ hừng hực khí thế, bàn tán rôm rả về việc sẽ đại chiến 300 hiệp với đạo tử. Nhị hoàng tử Linh Ngọc Thư thì thực tế hơn, hắn thừa nhận đạo tử rất mạnh, nhưng sau khi được quốc sư chỉ điểm thì cũng có sức đánh một trận. Linh Ngọc Thư thoáng thấy Tần Mục có chút không vui, hắn nói với Lục hoàng tử rằng tuy Tần Mục giỏi, lại là thần y, nhưng xuất thân là vứt bỏ dân đại khư, không xứng với thất công chúa. Khi đám người xuống đến chân núi thì đạo tử đã biến mất, một cuộc truy lùng người hùng giấu mặt lập tức bắt đầu. Giữa lúc tất cả đang bàn tán sôi nổi, một tin động trời khác truyền đến. Đạo môn vừa đi, Đại Lôi Âm Tự đã cử người tới, một lão hòa thượng và một tiểu hòa thượng trẻ tuổi đã ngồi chễm chệ trước sông môn. Liệu rằng lần này ai sẽ đánh bại đối thủ để giữ vững uy danh cho Thái Học Viện? Ấn đăng ký kênh YouTube Review 5 phút để biết thêm chi tiết vào ngày mai nhé. Bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại.